Xin chào các bạn. Ở châu Phi có một quốc gia mang tên quê hương của những người chính trực, đó chính là Burkina Faso. Đây là một trong những quốc gia ít được thế giới biết đến nhưng lại sở hữu nhiều khía cạnh độc đáo và đầy bất ngờ. Từ các dòng sông quanh co, nền văn hóa phong phú, cùng câu chuyện lịch sử thấm đẫm máu và nước mắt. Trong thời gian gần đây, đất nước này thu hút sự chú ý quốc tế không chỉ bởi tình hình chính trị xã hội đầy biến động mà còn bởi vai trò chiến lược trong khu vực Tây Phi. Vậy Burkina Faso còn có điều gì đặc biệt? Các bạn hãy cùng chúng mình tìm hiểu về quốc gia chính trực ngay bây giờ nhé! Vùng đất Thượng Volta. Burkina Faso là một quốc gia nội lục thuộc khu vực Tây Phi, sở hữu diện tích 274.223 km2, đứng thứ 29 châu Phi và xếp hạng 74 thế giới. Nước này có chung đường biên giới với 6 láng giềng, lần lượt là Mali ở phía Bắc, Niger tại phía Đông, Benin và Togo ở phía Đông Nam, Ghana tại phía Nam và bờ biển Ngà ở phía Tây Nam. Do không giáp biển nên Burkina Faso gặp nhiều bất lợi trong thương mại quốc tế và phụ thuộc vào hạ tầng vận tải đường bộ xuyên quốc gia. Hơn nữa, nước này còn nằm trong khu vực Sahel, một trong những vùng đất bất ổn nhất trên thế giới, với sự xuất hiện của các luồng di cư, buôn lậu và khủng bố. Vị trí địa lý cũng định hình nên khí hậu nhiệt đới bán khô hạn, chia thành hai mùa rõ rệt. Mùa mưa khá ngắn, kéo dài từ tháng 5 đến tháng 9, với lượng mưa trung bình từ 600 đến 900 mm, trong khi mùa khô dài hơn, bắt đầu từ tháng 11 đến tháng 4 năm sau. Vào lúc này, Burkina Faso bị ảnh hưởng bởi gió Harmattan, loại gió nóng, khô và mang theo bụi từ sa mạc Sahara, khiến thời tiết trở nên khắc nghiệt. Do đó, lãnh thổ nước này có thể chia thành 3 vùng địa lý. Khu vực phía Bắc có khí hậu khô hạn kiểu sa mạc, với lượng mưa dưới 600 mm mỗi năm, địa hình đất cát với thảm cỏ thưa, chủ yếu là cỏ bụi và cây gây, nên chỉ thích hợp để chăn nuôi du mục. Hơn nữa, nơi này dễ bị sa mạc hóa và thường xuyên đối mặt với tình trạng hạn hán kéo dài. Còn khu vực trung tâm có khí hậu khô hạn kiểu thảo nguyên, với lượng mưa từ 600 đến 900 mm mỗi năm, nơi này có nhiều cỏ cao và cây bụi, chỉ có một số loài cây lớn mà điển hình là bao báp, còn hoạt động nông nghiệp phù hợp cho việc canh tác các loại cây lương thực chịu hạn tốt như kê, bắp, lúa miến và sắn. Còn khu vực phía Nam có khí hậu nhiệt đới kiểu savan bán ẩm, với lượng mưa từ 900 đến 1.200 mm mỗi năm. Điều này giúp thực vật phát triển xanh tốt hơn, với đồng cỏ cao và cây gỗ rải rác, tạo thành những mảng rừng thưa. Đất đai ở đây màu mỡ hơn nên có thể canh tác cây ăn trái như xoài, xây, chuối, cùng nhiều cây công nghiệp như bông, lạc và điều. Trong những thập kỷ gần đây, diện tích rừng liên tục giảm, hiện chỉ chiếm 22,4% lãnh thổ, nhưng phần lớn không phải rừng nguyên sinh mà là rừng tái sinh tự nhiên hoặc rừng trồng. Những nơi này cũng đang phải chịu áp lực lớn từ nạn phá rừng và đốt nương làm rẫy. Về địa hình, phần lớn lãnh thổ Burkina Faso là đồng bằng bán bình nguyên bằng phẳng, xen kẽ với các đồi thấp và vùng trũng. Quốc gia này có độ cao trung bình là 400 m so với mực nước biển và không có sự chênh lệch lớn giữa các khu vực. Như ở vùng Tây Nam gần biên giới Mali xuất hiện một khối núi sa thạch, trong đó có điểm cao nhất Burkina Faso là đỉnh Tenakuhu, nhưng nó cũng chỉ cách mực nước biển 747 m. Vào năm 1974, người Pháp đã dựng một đống đá trên đỉnh đồi để nâng độ cao của nó lên tròn 750 m. Nó cũng nằm gần nguồn của sông Volta đen. Không chỉ vậy, sông Volta trắng và sông Volta đỏ cũng bắt đầu từ Burkina Faso. Những dòng chảy quanh co này đều đi về phía Nam, hợp lưu tại Ghana rồi đổ ra biển ở vịnh Guinea. Chúng cung cấp nguồn nước quan trọng cho sinh hoạt và canh tác, nhưng không phù hợp cho giao thông đường thủy. Vì dòng chảy không ổn định, mực nước thay đổi theo mùa và có nhiều đoạn bị cạn. Do đó, các nhánh sông ở thượng nguồn Volta chỉ có thể được sử dụng bởi thuyền nhỏ hoặc xuồng gỗ của người dân địa phương. Nhìn chung, ngoài sông Volta đen, chỉ có sông Comoé là chảy quanh năm, trong khi những con sông khác tại Burkina Faso đều hoạt động theo mùa, có nguy cơ cạn kiệt vào mùa khô và dễ bị ảnh hưởng bởi biến đổi khí hậu. Đặc biệt trong mùa mưa, chúng có nguy cơ gây ra lũ lụt lớn. Quốc gia này cũng có khá nhiều hồ tự nhiên nhưng đều có kích thước nhỏ, trong đó lớn nhất là hồ Bam với diện tích 30 km2. Nó cung cấp nguồn nước để tưới tiêu cây trồng và chăn nuôi gia súc, cũng như nguồn cá cho 800 ngư dân. Nơi đây có tính đa dạng sinh học cao với sự xuất hiện của cá sấu sông Nin, nhưng đó không phải là điều nguy hiểm nhất, mà là hồ đang dần cạn kiệt do khai thác quá mức, biến đổi khí hậu và hiện tượng sa mạc hóa.
Nằm gần hồ Bam là hồ Dem với diện tích 5 km², nó cũng đang gặp phải những vấn đề tương tự nhưng do kích thước nhỏ hơn nên chịu ảnh hưởng nặng nề hơn. Vào mùa khô, hồ co lại rõ rệt và thậm chí có năm gần như khô cạn hoàn toàn. Còn hồ Tengrela có diện tích 5,8 km², tuy không quá rộng nhưng lại là một viên ngọc quý của du lịch sinh thái Burkina Faso. Nơi này nổi tiếng với đàn hà mã hoang dã sinh sống trong môi trường tự nhiên. Dù loài động vật này thường gây nguy hiểm tại châu Phi, nhưng quần thể ở Tengrela lại nổi tiếng hiền lành và ít xung đột với con người. Cộng đồng ở đây xem hà mã là linh vật bảo hộ của vùng và không cho phép săn bắt. Nếu là khách du lịch, bạn có thể đi thuyền độc mộc trên hồ Tengrela để quan sát hà mã và các loài chim nước. Đặc biệt, Burkina Faso là một trong những quốc gia dễ bị tổn thương nhất thế giới trước biến đổi khí hậu. Trong những thập kỷ gần đây, đất nước này chứng kiến xu hướng nhiệt độ tăng đều đặn, các đợt nắng nóng kéo dài hơn, lượng mưa trở nên thất thường và phân bố ngày càng khó đoán. Mùa mưa đến muộn hoặc kết thúc sớm, trong khi một số nơi lại hứng chịu mưa dồn dập gây ra lũ lụt cục bộ. Những biến đổi này đẩy nhanh quá trình sa mạc hóa ở các vùng phía Bắc, khiến nhiều người phải di cư xuống phía Nam, làm gia tăng xung đột tài nguyên và căng thẳng xã hội. Trong bối cảnh đó, Burkina Faso đang nỗ lực triển khai các mô hình canh tác thông minh với khí hậu, tái trồng rừng và tận dụng tri thức bản địa để thích nghi. Họ cũng tham gia vào các sáng kiến quốc tế như thỏa thuận Paris nhằm giảm thiểu tác động lâu dài của biến đổi khí hậu. Tuy nhiên, với nguồn lực hạn chế và áp lực dân số ngày càng tăng, con đường thích nghi vẫn còn rất nhiều gian nan. Lịch sử đầy khổ đau, Cuba của châu Phi. Cách đây 16.000 năm trước, nhân loại đã đặt chân đến Burkina Faso, họ săn bắt hái lượm và sử dụng công cụ bằng đá. Theo thời gian, con người ở đây đã biết canh tác nông nghiệp, thuần hóa động vật và rèn đúc kim loại. Trong quãng thời gian hàng thiên niên kỷ, các dòng di cư đã đi qua mảnh đất này rồi hình thành nên nhiều cộng đồng khác nhau. Trong đó, người Mosi là dân tộc hùng mạnh nhất. Họ đã hình thành nên các vương quốc như Ouagadougou, Tenkodogo, Gouma và Zatenga. Mỗi nước đều độc lập và sở hữu quyền tự chủ, nhưng có chung mối quan hệ họ hàng, quân sự và nghi lễ. Đặc biệt, họ thường xuyên giao thương và xung đột với những đế quốc láng giềng hùng mạnh như Mali và Songhai. Trong hàng thế kỷ, người Mosi phải chống lại các cuộc tấn công, bắt nô lệ và nỗ lực áp đặt Hồi giáo. Nhưng dần dần, họ cũng chấp nhận tôn giáo này và dung hợp nó với tín ngưỡng bản địa. Đến cuối thế kỷ 19, các cường quốc bắt đầu tiến sâu vào lục địa châu Phi, trong đó người Pháp chiếm được một vùng đất rộng lớn tại Tây Phi và đặt tên thuộc địa này là Thượng Senegal và Niger. Tới Thế chiến thứ nhất, người dân ở khu vực phía Tây đã nổi dậy đấu tranh và bị quân đội Pháp điều động 5.000 binh sĩ để đàn áp. Dù phong trào đã bị dập tắt, nhưng nó cũng buộc chính quyền thực dân phải tạo ra một thuộc địa mới là Thượng Volta. Trong thời gian này, người Pháp đã thay đổi hoàn toàn mảnh đất ở châu Phi, ngôn ngữ hành chính và giáo dục bị thay thế bằng tiếng Pháp, còn văn hóa bản địa thì dần bị đẩy ra bên lề. Thực dân không chỉ chiếm đất mà còn áp đặt một hệ thống phân biệt đối xử khắt khe khi người dân bản địa bị coi là công dân hạng 2 và phải tuân thủ hàng loạt luật lệ vô lý mang tính áp bức. Chẳng hạn như trẻ em châu Phi không được phép đi xe đạp hay hái trái cây, bởi đây là đặc quyền dành riêng cho con cái của những người châu Âu. Nếu như có đứa trẻ nào lỡ vi phạm thì cha mẹ chúng phải vào tù. Những quy định hà khắc ấy đã thổi bùng sự oán giận và nuôi dưỡng tinh thần phản kháng âm ỉ trong lòng dân chúng. Đến sau Thế chiến thứ hai, làn sóng đấu tranh giành độc lập lan rộng khắp châu Phi cũng ảnh hưởng mạnh mẽ đến Thượng Volta. Vào ngày 5 tháng 8 năm 1960, quốc gia này chính thức giành được độc lập từ Pháp với tên gọi là Cộng hòa Thượng Volta và thủ đô đặt tại Ouagadougou. Tuy nhiên, những thập kỷ sau đó chứng kiến hàng loạt bất ổn chính trị với nhiều cuộc đảo chính quân sự, phản ánh những khó khăn trong việc xây dựng một nhà nước ổn định sau thời kỳ thuộc địa. Một bước ngoặt lớn diễn ra năm 1983 khi sĩ quan trẻ Thomas Sankara lên nắm quyền. Ông khởi xướng nhiều cải cách sâu rộng về kinh tế xã hội, chống tham nhũng và thúc đẩy tự lực tự cường. Các chính sách này được Thomas Sankara lấy cảm hứng từ Cuba, thế nên nhà cách mạng này còn được gọi là Che Guevara của châu Phi. Đầu tiên, ông cho thay đổi hàng loạt biểu tượng nhằm đoạn tuyệt với quá khứ thuộc địa. Tên quốc gia đã được đổi từ Thượng Volta thành Burkina Faso, nghĩa là quê hương của những người chính trực. Lá cờ ba màu đen, trắng, đỏ đại diện cho ba nhánh của sông Volta cũng được đổi thành quốc kỳ mới. Màu đỏ đại diện cho máu đổ xuống, màu xanh tượng trưng cho nông nghiệp và tự nhiên, trong khi ngôi sao vàng ở giữa là ánh sáng chỉ đường của cuộc cách mạng.
Còn tiêu ngữ thì đổi từ đoàn kết, lao động, công lý trở thành tổ quốc hay là chết, chúng ta nhất định thắng, giống y hệt với Cuba. Về kinh tế xã hội, Thomas Sankara đẩy mạnh cải cách ruộng đất, phân chia đất từ giới địa chủ và nhà thờ cho nông dân, đồng thời khuyến khích trồng trọt nội địa để đạt tự túc lương thực. Ông triển khai các chiến dịch trồng hàng triệu cây xanh chống sa mạc hóa, xây dựng đường xá, trường học và trạm y tế bằng nguồn lực trong nước, đồng thời mở các chương trình tiêm chủng quy mô lớn. Về bình đẳng giới, Sankara cấm hủ tục cắt âm vật, khuyến khích phụ nữ tham gia lao động và chính trị, cũng như phát động chiến dịch chống tảo hôn và bạo lực gia đình. Ông từ chối viện trợ nước ngoài kèm điều kiện, phản đối tham nhũng, sống giản dị và yêu cầu quan chức làm gương cho dân. Dù các cải cách này mang tính đột phá và để lại di sản tích cực, nhưng chúng cũng tạo ra nhiều xung đột lợi ích, dẫn đến việc Thomas Sankara bị ám sát năm 1987. Từ đó, Blaise Compaoré trở thành người lãnh đạo Burkina Faso, đưa đất nước bước vào giai đoạn tương đối ổn định. Nhưng vị tổng thống này cũng vấp phải nhiều chỉ trích về tham nhũng, hạn chế dân chủ và bất bình đẳng giàu nghèo. Đến năm 2014, ông ta bị lật đổ sau 3 thập kỷ cầm quyền và phải sống lưu vong tại bờ biển Nga. Nhưng sau đó, Burkina Faso bước vào thời kỳ mới đầy thách thức với sự gia tăng của các nhóm vũ trang cực đoan và xung đột cộng đồng. Hai cuộc đảo chính quân sự liên tiếp trong năm 2022 đã đưa đại úy Ibrahim Traoré lên nắm quyền, từ đó nước này dần xa rời Pháp và xích lại gần Nga. Họ cũng thiết lập liên minh các quốc gia Sahel với hai nước láng giềng là Mali và Niger nhằm tìm kiếm con đường độc lập hơn về an ninh. Dân số gia tăng chóng mặt. Tính đến năm 2024, Burkina Faso có dân số là 23.830.000 người, đứng thứ 20 châu Phi và xếp hạng 58 thế giới, có mật độ đạt 87 người trên 1 km vuông, nhưng phân bố dân cư không đồng đều. Miền Trung và miền Nam, nơi có điều kiện khí hậu tương đối thuận lợi và đất đai màu mỡ hơn, tập trung đông dân cư nhất, đặc biệt là vùng quanh thủ đô Ouagadougou và các thành phố lớn như Bobo Dioulasso. Ngược lại, miền Bắc nằm gần Sahel và sa mạc Sahara, có khí hậu khắc nghiệt, khan hiếm nước và thường xuyên bị hạn hán, nên dân cư thưa thớt hơn. Xu hướng di cư nội địa từ các vùng khô hạn phía Bắc xuống phía Nam đang diễn ra mạnh mẽ, nhất là khi xung đột và khủng bố Hồi giáo cực đoan gia tăng ở khu vực biên giới, giáp với Mali và Niger. Một điểm đáng chú ý khác là Burkina Faso có tốc độ gia tăng dân số rất nhanh chóng, trung bình khoảng 2,5% mỗi năm, nằm trong nhóm cao nhất thế giới, nhưng không phải quá bất thường nếu xét theo tiêu chuẩn châu Phi. Cụ thể thì Burkina Faso tăng gấp đôi mật độ trong vòng chưa đến 25 năm, khi mà con số năm 2000 chỉ là 11.880.000 người. Điều này tạo ra cơ hội là một lực lượng lao động trẻ dồi dào, nhưng đi kèm với đó là thách thức cực lớn về việc làm, nhất là trong bối cảnh nơi đây nghèo tài nguyên và chịu nhiều áp lực từ biến đổi khí hậu, xung đột vũ trang cũng như khủng hoảng nhân đạo. Về sắc tộc, Burkina Faso có hơn 60 dân tộc khác nhau, tạo nên một bức tranh đa dạng về văn hóa và ngôn ngữ. Trong đó, người Mosi là nhóm chiếm đa số với khoảng 40,5% dân số, chủ yếu sinh sống ở vùng trung tâm. Ngoài ra còn có các cộng đồng khác như người Fula ở phía Bắc chiếm 9,3%, người Gouma ở phía Đông Nam chiếm 6,1%, còn ở phía Tây có sự đa dạng sắc tộc cao nhất cả nước với nhiều cộng đồng nhỏ hơn. Sự đa dạng này góp phần làm phong phú văn hóa Burkina Faso từ kiến trúc, âm nhạc, lễ hội đến tín ngưỡng truyền thống. Bên cạnh đó, quốc gia này có 69 thứ tiếng đang được sử dụng, với khoảng 60 thứ tiếng trong đó có nguồn gốc bản địa. Còn tiếng Pháp từng là ngôn ngữ chính thức do ảnh hưởng của thời kỳ thuộc địa, nhưng vào cuối năm 2023, nó đã bị hạ cấp xuống thành ngôn ngữ làm việc, giống như tiếng Anh. Việc sử dụng tiếng Anh giúp giao thương dễ dàng hơn, nhất là khi nước láng giềng phía Nam là Ghana cũng sử dụng thứ ngôn ngữ này. Nhìn chung, đa số người dân Burkina Faso thường nói song ngữ hoặc đa ngữ, sử dụng tiếng bản địa trong gia đình và tiếng Pháp trong giáo dục, hành chính hoặc giao thương. Về tôn giáo thì Burkina Faso là mảnh đất của sự giao thoa. Cụ thể thì 63,8% dân số theo Hồi giáo, khoảng 26,3% theo Cơ đốc giáo, 9% theo tín ngưỡng bản địa, còn lại 0,9% theo một tôn giáo khác hoặc không theo bất kỳ tôn giáo nào. Nhưng các số liệu thống kê chỉ mang tính chất ước lượng vì người dân ở đây thường dung hợp tôn giáo, kết hợp các tín ngưỡng và tập tục bản địa truyền thống, rất phổ biến trong cả người theo đạo Cơ đốc và đạo Hồi. Dù nổi tiếng với truyền thống khoan dung và chung sống hòa bình giữa các tôn giáo, nhưng trong những năm gần đây, Burkina Faso xuất hiện một số căng thẳng do sự trỗi dậy của các nhóm Hồi giáo cực đoan ở khu vực phía Bắc.
Nhìn chung, tốc độ tăng dân số cao đi kèm nhiều thách thức nghiêm trọng, áp lực lên đất đai và tài nguyên nước ngày càng lớn, trong khi biến đổi khí hậu khiến hạn hán, sa mạc hóa và mất mùa thường xuyên hơn. Hệ thống giáo dục và y tế khó đáp ứng nhu cầu của một dân số trẻ tăng nhanh, dẫn đến tỷ lệ thất nghiệp và thiếu việc làm cao. Tình hình an ninh bất ổn do các nhóm vũ trang cực đoan hoạt động cũng làm hàng triệu người phải rời bỏ nhà cửa. Theo Liên Hợp Quốc, tính đến năm 2024, Burkina Faso có 2.100.000 người phải di rời nội địa, chiếm khoảng 8,8% dân số, trong khi 281.000 người đã chạy ra nước ngoài. Quốc gia này đang trở thành một trong những cuộc khủng hoảng nhân đạo nghiêm trọng nhất thế giới hiện nay, nhưng lại không được truyền thông quan tâm. Nền kinh tế yếu kém. Vào năm 2024, Burkina Faso có nền kinh tế trị giá 23,98 tỷ đô và GDP bình quân đầu người là 1.006 đô la Mỹ, thuộc hàng thấp nhất trên thế giới nhưng vẫn hơn nhiều quốc gia châu Phi khác. Có thể nói đây là một đất nước lạc hậu với 74,21% lực lượng lao động làm nghề nông, nhưng nông nghiệp chỉ đóng góp 18,59% GDP. Người dân chủ yếu tập trung vào các loại cây lương thực truyền thống như kê, lúa miến, ngô và sắn, vốn có khả năng chịu hạn khá tốt. Tại các vùng khí hậu thuận lợi hơn ở phía Nam, nông dân còn trồng lúa nước và các loại cây ăn quả như xoài, đu đủ hay cam quýt. Ngoài ra, Burkina Faso nổi tiếng là một trong những nhà xuất khẩu bông lớn nhất Tây Phi. Tuy nhiên, ngành bông phụ thuộc nhiều vào giá quốc tế và điều kiện thời tiết, khiến thu nhập nông dân dễ biến động. Chăn nuôi gia súc bao gồm bò, dê và cừu cũng đóng vai trò quan trọng, nhất là đối với các cộng đồng du mục như người Fula ở miền Bắc và người Gouma. Sản phẩm không chỉ phục vụ nhu cầu nội địa mà còn được xuất khẩu sang các nước láng giềng như bờ biển Nga và Ghana. Nhưng vấn đề đặt ra là ngành chăn nuôi thường chịu rủi ro từ dịch bệnh, thiếu nước và xung đột đất đai với nông dân trồng trọt. Không chỉ vậy, việc canh tác ngày càng trở nên bấp bênh do đất bạc màu, hạn hán kéo dài và sâu bệnh gia tăng. Các loài côn trùng tấn công như châu chấu và dế thường xuyên phá hoại mùa màng và làm giảm sản lượng lương thực, trong khi tình trạng biến đổi khí hậu đang làm mọi thứ tệ hơn. Về công nghiệp, Burkina Faso chủ yếu tập trung vào khai thác khoáng sản, chế biến thực phẩm và dệt may. Trong đó mặt hàng chính là vàng chiếm tới 77% kim ngạch xuất khẩu, 16% GDP và 22% doanh thu chính phủ. Quốc gia này còn có các khoáng sản khác như mangan, kẽm, đồng và đá vôi, nhưng chưa được khai thác ở quy mô công nghiệp. Sự phụ thuộc vào vàng cũng kéo theo nhiều hệ lụy khi mà hoạt động khai thác vàng, đặc biệt là khai thác thủ công, thường diễn ra trong điều kiện thiếu an toàn, ít được kiểm soát và nằm ngoài hệ thống thuế chính thức. Nhiều mỏ vàng ở miền Bắc và miền Đông đã rơi vào tay các nhóm vũ trang vốn sử dụng nguồn thu từ vàng để tài trợ cho chiến tranh và khủng bố. Để kiểm soát nguồn tài nguyên chiến lược này, chính quyền quân sự do Ibrahim Traoré lãnh đạo đã triển khai nhiều biện pháp mới. Vào tháng 11 năm 2023, Hội đồng Bộ trưởng phê duyệt kế hoạch xây dựng nhà máy tinh luyện vàng đầu tiên của Burkina Faso nhằm tinh luyện vàng trong nước thay vì xuất khẩu thô, qua đó gia tăng giá trị kinh tế và nguồn thu ngân sách. Nhà máy dự kiến sản xuất khoảng 400 kg vàng mỗi ngày, tạo ra hơn 100 việc làm trực tiếp và khoảng 5.000 việc làm gián tiếp. Tiếp đó, vào tháng 2 năm 2024, chính phủ ra lệnh tạm dừng cấp giấy phép xuất khẩu cho các hoạt động sản xuất vàng thủ công quy mô nhỏ nhằm chặn đứng tình trạng buôn lậu và thất thu thuế, đồng thời thiết lập cơ chế xuất khẩu minh bạch và chính thức hơn. Bước sang năm 2025, Burkina Faso thúc đẩy quá trình quốc hữu hóa các mỏ vàng thuộc sở hữu nước ngoài, phản ánh chiến lược rộng hơn của chính quyền Traoré trong việc giành lại quyền kiểm soát tài nguyên và củng cố chủ quyền kinh tế. Tuy nhiên, những cải cách này cũng vấp phải thách thức lớn, từ việc duy trì sản xuất trong bối cảnh an ninh bất ổn đến việc cân bằng quan hệ với các nhà đầu tư quốc tế và nhu cầu cấp bách về nguồn thu để vận hành đất nước. Hiện nay, ngành dịch vụ tại Burkina Faso cũng đóng vai trò quan trọng và tiếp tục mở rộng trong 2 thập kỷ gần đây, tập trung vào các lĩnh vực như thương mại, vận tải, tài chính và viễn thông. Đáng chú ý, do đây là quốc gia không giáp biển nên phụ thuộc mạnh vào hệ thống cảng của các nước láng giềng để xuất nhập khẩu hàng hóa, điển hình là cảng Abidjan của bờ biển Nga, Lomé của Togo và Tema của Ghana. Điều đó làm tăng chi phí logistics và khiến nền kinh tế dễ tổn thương khi những tuyến đường này bị gián đoạn do xung đột khu vực hoặc bất ổn chính trị. Hệ thống đường bộ trong nước tương đối phát triển quanh thủ đô Ouagadougou và thành phố Bobo Dioulasso, nhưng nhiều khu vực nông thôn vẫn khó tiếp cận, đặc biệt trong mùa mưa khi những con đường đất trở thành bãi xình lầy. Bên cạnh đó, viễn thông phát triển nhanh chóng với sự phổ biến của dịch vụ tiền di động,
giúp hàng triệu người dân vùng nông thôn tiếp cận thanh toán điện tử và dịch vụ tài chính vi mô, vượt qua hạn chế của mạng lưới ngân hàng truyền thống. Còn ngành du lịch tuy gặp khó khăn do bất ổn an ninh nhưng vẫn có tiềm năng nhờ các di sản văn hóa đặc sắc, nhất là khi Burkina Faso còn được mệnh danh là thủ đô điện ảnh châu Phi. Dù có quy mô khiêm tốn nhưng các tác phẩm Ouagadougou vẫn thu hút sự chú ý. Ví dụ như bộ phim T-Line được công chiếu năm 1990 kể về bi kịch tình yêu và danh dự trong một gia đình truyền thống châu Phi, hay gần đây hơn là Sira được công chiếu năm 2023, theo chân một cô gái trẻ sống sót sau vụ tấn công khủng bố và tìm cách thoát thân để giành lại tự do giữa bối cảnh sa mạc khắc nghiệt. Đặc biệt, Burkina Faso là nơi tổ chức FESPACO, liên hoan phim lớn nhất châu Phi. Trong tương lai, nếu quốc gia này cải thiện được hạ tầng, kiểm soát an ninh và thúc đẩy chuyển đổi số, ngành dịch vụ có tiềm năng trở thành động lực mới cho tăng trưởng kinh tế, bổ trợ cho các ngành truyền thống và giảm phụ thuộc vào xuất khẩu vàng. Quốc gia giàu di sản. Burkina Faso là quốc gia nhỏ nằm giữa lòng Tây Phi nhưng lại sở hữu những địa điểm văn hóa thiên nhiên đặc sắc hiếm nơi nào có. Mỗi nơi đều phản ánh lịch sử, tín ngưỡng và mối gắn kết bền chặt giữa con người với thiên nhiên. Tính đến nay, nước này có 4 di sản thế giới do UNESCO chỉ định. Đầu tiên là di tích Loro Peni. Đây là địa điểm khảo cổ nổi bật nhất cả nước, minh chứng cho lịch sử thương mại vàng rực rỡ ở Tây Phi thời Trung Đại. Nằm ở vùng phía nam gần biên giới bờ biển Nga và Ghana, Loro Peni gồm các bức tường đá kiên cố cao tới 6 mét, có niên đại từ thế kỷ 11 đến 16. Nơi này từng là trung tâm quan trọng của mạng lưới buôn bán xuyên Sahara, nơi các vương quốc bản địa kiểm soát dòng chảy vàng từ vùng rừng núi tới các thương nhân Ả Rập ở Bắc Phi. Các công trình tại đây được xây dựng hoàn toàn từ đá khô và không dùng vữa, thể hiện trình độ kiến trúc độc đáo và kỹ thuật phòng thủ tinh vi. Dù nhiều bí ẩn vẫn chưa được giải đáp, nhưng di tích này phản ánh vai trò quan trọng của Burkina Faso trong lịch sử thương mại và sự hình thành các nhà nước sớm ở vùng Tây Phi. Ngày nay, Loro Peni vừa là điểm đến du lịch khảo cổ, vừa là nguồn cảm hứng để nghiên cứu về sự phát triển văn minh châu Phi trước thời thuộc địa. Thứ hai là khu phức hợp W Agli Penzari. Với diện tích khoảng 14.950 km², đây là một trong những hệ sinh thái lớn nhất và quan trọng nhất châu Phi, trải dài qua 3 quốc gia là Burkina Faso, Benin và Niger. Nơi này nổi bật với sự đa dạng sinh học ấn tượng, là địa bàn cư trú của các loài động vật quý hiếm như voi châu Phi, sư tử, báo cheetah, chó hoang châu Phi và linh dương topi. Đây cũng là một trong số ít nơi ở Tây Phi còn duy trì quần thể lớn của các loài động vật ăn thịt đỉnh chuỗi thức ăn. Ngoài giá trị sinh thái, nó còn mang ý nghĩa kinh tế xã hội quan trọng, hỗ trợ sinh kế cộng đồng qua du lịch sinh thái và khai thác bền vững tài nguyên. Tuy nhiên, nơi này cũng đối mặt với thách thức từ nạn săn trộm và bất ổn an ninh, đòi hỏi hợp tác xuyên biên giới để bảo tồn. Bên cạnh đó, Burkina Faso còn có các địa điểm luyện kim đen cổ đại. Chúng nằm rải rác tại vùng núi phía Bắc và trung tâm đất nước, nơi từng tồn tại các lò luyện sắt truyền thống có niên đại sớm nhất từ thế kỷ 8. Đây là minh chứng hiếm hoi cho kỹ thuật luyện kim bản địa châu Phi, cho thấy người dân địa phương đã khai thác quặng sắt, đốt than củi và sản xuất công cụ, vũ khí từ rất sớm. Các lò luyện, ống gió và xỉ sắt còn sót lại phản ánh trình độ kỹ thuật cao, sự thích nghi với môi trường và vai trò trung tâm của sắt trong đời sống văn hóa, xã hội của nhiều cộng đồng. Ngoài giá trị lịch sử, kỹ thuật, các địa điểm ấy còn liên kết với tín ngưỡng truyền thống, nơi luyện kim gắn liền với nghi lễ tâm linh và truyền thuyết với các thợ rèn. Một địa điểm nổi bật khác là Tòa án Hoàng gia Tiebele do cộng đồng người Katsena ở miền nam Burkina Faso xây dựng. Nó nổi tiếng với quần thể kiến trúc tường đất, được trang trí họa tiết độc đáo và gắn liền với hệ thống quyền lực truyền thống. Ngôi làng Tiebele được biết đến nhờ những ngôi nhà đất hình tròn hoặc chữ nhật, phủ kín họa tiết hình học và màu sắc tự nhiên như đỏ, trắng và đen, biểu trưng cho các giá trị văn hóa và tín ngưỡng bản địa. Khu vực Tòa án Hoàng gia là nơi ở và điều hành của thủ lĩnh cộng đồng Katsena, đồng thời là trung tâm nghi lễ và bảo tồn truyền thống lâu đời. Ngày nay, nơi đây thu hút nhiều du khách nhờ vẻ đẹp nghệ thuật độc đáo, đồng thời là minh chứng sống động cho sức sáng tạo và bản sắc văn hóa của Burkina Faso. Ngoài ra còn có làng Bazule nằm gần thủ đô Ouagadougou, nơi này nổi tiếng với hồ cá sấu thiêng, nơi hàng chục cá thể sống hòa bình với dân làng. Người dân ở đây tin rằng cá sấu là linh vật bảo hộ và thường tham gia các nghi lễ tôn vinh chúng. Mối quan hệ thân thiện này đã kéo dài từ thế kỷ 14 và kéo dài đến ngày nay.
Khách du lịch có thể tận mắt chứng kiến người dân địa phương tiếp xúc gần, thậm chí ngồi lên lưng cá sấu trong các lễ hội truyền thống. Làng Ba Du Lê vừa là điểm du lịch văn hóa, tâm linh độc đáo, vừa phản ánh mối quan hệ đặc biệt giữa con người với thiên nhiên. Và đây là toàn cảnh Burkina Faso. Nếu muốn chúng mình làm về đề tài nào, các bạn hãy để lại bình luận ở dưới nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.